Quân Giải Phóng chào quý vị và các bạn. Bước sang đầu tháng 3 năm 1971, sau hơn một tháng giao tranh liên tục, chiến trường Đường 9, Nam Lào đã lộ rõ cục diện. Hầu hết các cứ điểm phía bắc Đường 9, cùng nhiều vị trí phía nam do quân lực Việt Nam Cộng Hòa kiểm soát hoặc bị san phẳng, hoặc rơi vào tình trạng tê liệt. Lúc này, câu hỏi không còn là có đánh tiếp hay không, mà là đánh thế nào và đánh vào đâu trước. Nhận định thời cơ đã chín muồi, Tổng quân ủy Quân Giải Phóng ra lệnh cho mặt trận 702 dồn toàn lực. Mục tiêu được khoanh đỏ trên bản đồ, tập đoàn cứ điểm Bản Đông. Một vòng vây nhiều tầng nhanh chóng hình thành. Sư đoàn 308 được lệnh áp sát từ hướng chủ yếu. Trung đoàn 64, Sư đoàn 320 và Trung đoàn 66, Sư đoàn 304 khép chặt Bản Đông từ nhiều mũi. Ở phía nam, Sư đoàn 2 quân khu Trị Thiên giữ vai trò khóa cửa sau. Nhiệm vụ là bao vây, kìm chân hai trung đoàn thuộc Sư đoàn 1 Bộ binh Việt Nam Cộng Hòa, không cho lực lượng này bất kỳ cơ hội nào mở đường giải vây. Cùng lúc đó, Trung đoàn 24, Sư đoàn 304 chốt giữ đoạn Bản Đông, Lao Bảo. Con đường rút lui duy nhất bị biến thành đường cụt. Còn ở phía bên kia chiến tuyến thì sao? Sài Gòn hiểu rất rõ, muốn chứng minh chiến dịch Lam Sơn 719 là thành công, buộc phải chạm được vào Sepon. Không có Sepon, mọi bản báo cáo chiến thắng đều trở nên khó viết. Chính vì vậy, Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu ngày càng mất kiên nhẫn. Ông thúc ép tư lệnh Hoàng Xuân Lãm bằng một mệnh lệnh thép. Phải đánh chiếm Sepon bằng mọi giá. Chiếm được Sepon đồng nghĩa với cắt đứt tuyến tiếp vận, sau đó rút quân, có thể tuyên bố chiến thắng, và quan trọng hơn, còn giữ được thể diện trước Washington và dư luận quốc tế. Nhưng trên thực tế, đội hình quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã dậm chân ở Bản Đông gần 3 tuần. Cục diện vẫn không có chuyển biến đáng kể. Các đơn vị dù và biệt động quân ở tuyến ngoài kiệt sức từng ngày. Thương vong tăng nhanh ở cả hai phía, nhưng áp lực dồn về Sài Gòn. Từ Mỹ, điện thoại liên tục được gọi sang, không hẳn để hỏi thăm tình hình, mà để nhắc rằng chiến dịch này không được phép thất bại. Vậy lựa chọn nào còn lại? Bị dồn vào thế không còn đường lùi, Nguyễn Văn Thiệu và Hoàng Xuân Lãm quyết định tung ra một nước cờ mạo hiểm, mở cuộc tấn công đường không quy mô lớn, huy động trực thăng đổ bộ đánh thẳng vào Sepon, mục tiêu được coi là linh hồn của chiến dịch Lam Sơn 719. Với hy vọng chỉ cần chạm tới Sepon là có thể xoay chuyển cục diện đang ngày càng bất lợi. Nhưng liệu một đòn trực thăng có đủ để đảo chiều một chiến trường đã bị siết chặt từ mọi hướng? Từ thời điểm này, Lam Sơn 719 bước vào giai đoạn khốc liệt nhất và cũng để lại nhiều hệ lụy nhất. Khi các mũi tiến công cuối cùng đặt chân tới Sepon, điều họ đối diện không phải một trung tâm đầu não như trong bản đồ tác chiến, mà chỉ là một thị trấn nhỏ, hoang vắng và tiêu điều. Sepon từng là địa bàn hậu cần quan trọng của Quân Giải Phóng, nhưng chính sự tiến quân chậm chạp và đứt quãng của quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã vô tình tạo ra thứ quý giá nhất trong chiến tranh, thời gian. Quân Giải Phóng thu gom khí tài, phân tán kho tàng, rút sâu về phía tây hàng chục km, đưa các mục tiêu quan trọng ra khỏi tầm đánh trực tiếp. Về lý thuyết, Quân Giải Phóng đủ khả năng đối đầu trực tiếp với các mũi tiến công trên bộ. Nhưng mối đe dọa thực sự đến từ trên cao, những đợt giải thảm B-52 của không quân Mỹ. Vì vậy, phương án phân tán, cơ động, liên tục thay đổi vị trí được Quân Giải Phóng triển khai một cách tỉnh táo. Ở chiều ngược lại, nếu chiếm được Sepon, chính quyền Sài Gòn hoàn toàn có thể tuyên bố một chiến thắng mang tính biểu tượng, rồi rút quân khỏi Lào trước khi mùa mưa bắt đầu. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, muốn thực sự cắt đứt tuyến vận tải Trường Sơn, không thể chỉ đến giương cờ, rồi rút. Muốn cắt đứt, phải đóng chốt, kiểm soát khu vực trong thời gian dài. Thế nhưng quan điểm của Sài Gòn đã thay đổi. Chỉ cần chiếm được Sepon, tuyên bố hoàn thành nhiệm vụ, rồi rút quân ngay. Thực tế cho thấy, ngay cả trong kịch bản lạc quan nhất, sau khi quân lực Việt Nam Cộng Hòa rút khỏi Sepon, Quân Giải Phóng hoàn toàn có thể nhanh chóng tái lập mạng lưới hậu cần. Mọi thứ gần như trở về trạng thái ban đầu, như thể chưa từng có một cuộc chia tay nào. Trong kế hoạch ban đầu, nhiệm vụ tiến công Sepon do lực lượng chủ lực đang tập trung tại Bản Đông đảm nhiệm, với thiết giáp yểm trợ và thủy quân lục chiến sẵn sàng can thiệp. Và đúng vào thời điểm then chốt, tướng Hoàng Xuân Lãm chuyển trọng trách này cho Sư đoàn 1 Bộ binh, kèm tăng cường pháo binh 155mm. Vấn đề nằm ở chỗ, Sư đoàn 1 lúc này đang giữ các căn cứ phía nam đường 9. Muốn rảnh tay tiến công Sepon, họ buộc phải chờ thủy quân lục chiến đến thay thế toàn bộ tuyến phòng ngự. Và như vậy, kế hoạch vốn đã chậm, lại tiếp tục bị kéo giãn thêm. Theo phương án mới, thủy quân lục chiến không chỉ làm nhiệm vụ thay quân, mà còn là lực lượng cản hậu, bảo vệ cho toàn bộ đội hình quân lực Việt Nam Cộng Hòa rút khỏi Lào sau này. Để bù cho sự chậm trễ, quân lực Việt Nam Cộng Hòa quyết định tăng quân, mở thêm một mũi tiến công thứ hai vào Sepon. Đội hình mới gồm Lữ đoàn Dù số 2, phối hợp một số đơn vị thủy quân lục chiến. Cuộc tấn công chính thức mở màn sáng ngày 3 tháng 3 năm 1971
sau khi B-52 giải bom dọn đường ở khu vực cách mục tiêu khoảng 15 km về phía đông nam. Lực lượng nòng cốt là tiểu đoàn 3, trung đoàn 1, sư đoàn 1 bộ binh, đi kèm bộ chỉ huy trung đoàn. Toàn bộ đội hình được trực thăng vận thẳng vào cao điểm Lâu Lâu, cao khoảng 720 m. Vị trí này cách Sepol khoảng 13 km về phía tây nam và Khe Xanh khoảng 42 km về phía tây. Quan trọng hơn, Lâu Lâu gần như nằm ngoài tầm yểm trợ hiệu quả của pháo binh Mỹ từ bên kia biên giới. Cùng lúc, các đơn vị tinh nhuệ khác được trực thăng vận xuống bãi đổ bộ LIZ và căn cứ hỏa lực Sofia, phía nam đường 9, tạo thế tiến công nhiều hướng. Nhưng thực tế chiến trường cho thấy, đi sâu vào địa bàn của quân giải phóng chưa bao giờ là dễ. Ngay trong những giờ đầu tại Lâu Lâu, lưới lửa phòng không dày đặc lập tức phát huy tác dụng. Kết quả xuất hiện gần như tức thì, 11 trực thăng Việt Nam Cộng Hòa bị bắn rơi. 44 chiếc khác trúng đạn hư hại, trong đó nhiều chiếc hỏng nặng, buộc phải loại khỏi vòng chiến. Thậm chí có những tổn thất rất khó nuốt. 2 xe ủi đất D4, loại nhập khẩu nguyên chiếc, do bị thả từ độ cao quá lớn, vừa chạm đất đã hư hỏng hoàn toàn, chưa kịp sử dụng đã phải xếp thẳng vào diện thanh lý sắt vụn. Trên không, trực thăng vũ trang và tiêm kích F4 Phantom liên tục trút hỏa lực xuống các trận địa cao xạ của quân giải phóng, nhưng không hiệu quả. Cuối cùng, tiểu đoàn 3 Việt Nam Cộng Hòa buộc phải đổi cách đánh, tung các tổ cảm tử mang theo súng chống tăng M72, len lỏi truy tìm từng ổ phòng không. Một số trận địa cùng pháo thủ bị loại khỏi vòng chiến. Chỉ đến lúc đó, lưới lửa phòng không mới tạm thời dịu xuống, cho phép trực thăng vận tiếp tục hoạt động trong điều kiện dễ thở hơn một chút. Đến chiều ngày 3 tháng 3 năm 1971, bầu trời trên cao điểm Lâu Lâu gần như kín đặc trực thăng. Những chiếc CH-47 Chinook gầm rú, thả xuống pháo 105 ly, đạn dược và vật liệu phòng thủ, biến một đỉnh đồi hoang vu thành căn cứ hỏa lực tiền tiêu chỉ trong vài giờ. Trưa ngày 4 tháng 3, tiểu đoàn 2, trung đoàn 1 bộ binh Việt Nam Cộng Hòa cùng lực lượng pháo binh tăng viện tiếp tục được trực thăng vận xuống căn cứ hỏa lực LIZ, cách Lâu Lâu khoảng 5 km về phía tây bắc. Trên giấy tờ, đây là một cuộc đổ quân với yểm trợ cực mạnh, hơn 60 máy bay phản lực Mỹ quần thảo trên không. Hỏa lực phòng không của quân giải phóng bất ngờ bắn lên dày đặc đến mức đội hình máy bay bị xé lẻ, ít nhất 3 máy bay Mỹ bị bắn rơi, hàng chục chiếc khác trúng đạn và hư hại nặng. Tại cao điểm Sofia, ngày 5 tháng 3, Việt Nam Cộng Hòa tung tiếp một mũi tiến công táo bạo hơn, 2 tiểu đoàn 1 và 3, trung đoàn 2 bộ binh, hợp thành lực lượng hơn 1.000 quân, mang theo pháo 105 ly, được trực thăng vận tới lập căn cứ hỏa lực tại Sofia, cao 748 m, cách LIZ 4 km về phía tây bắc và chỉ còn 6 km về phía đông nam Sepol. Nhiệm vụ được giao, đánh phá kho lương thực, vũ khí, đạn dược của quân giải phóng. Ngay trong quá trình lập căn cứ, 6 trực thăng Việt Nam Cộng Hòa bị bắn rơi, gồm 2 chiếc AH-1 Cobra và 4 trực thăng chở quân, 20 chiếc khác trúng đạn, hư hỏng. 3 căn cứ Lâu Lâu, LIZ Sofia cuối cùng cũng được dựng lên, nhưng đổi lại là tổn thất nặng nề cho một kế hoạch trực thăng vận xa và mạo hiểm. Trong khi các căn cứ còn chưa ổn định, mục tiêu lớn nhất, căn cứ 604 tại thị trấn Sepol, bị B-52 oanh tạc dữ dội suốt đêm. Rạng sáng ngày 6 tháng 3, từng tốp B-52 giải thảm, biến Sepol thành một bãi hố bom. Bom đã dội xuống, nhưng người thì ở đâu? Quân giải phóng đã chủ động phân tán lực lượng từ trước, tránh tập trung vào khu vực bị dự đoán sẽ oanh tạc, nên thiệt hại thực tế thấp hơn nhiều. Vì vậy, trong giai đoạn đầu, các mũi đổ quân của Việt Nam Cộng Hòa tiến vào Sepol không chạm ngay lực lượng chủ lực. Điều đó có an toàn không? Trong khi mũi tiến công trên đất Lào bị kéo sâu, thì phía sau, căn cứ Khe Xanh, nơi Mỹ tái chiếm sau năm 1968, lại nóng lên từng giờ. Pháo binh quân giải phóng liên tục bắn phá Khe Xanh, báo hiệu vòng xiết đang dần khép lại trên toàn mặt trận đường 9. Mục tiêu rất rõ ràng, bóp nghẹt tuyến tiếp tế đường không cho lực lượng Việt Nam Cộng Hòa đang sa lầy tại Lào. Pháo kích được duy trì liên tục với cường độ cao, gây thương vong cho cả quân Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa, đồng thời làm gián đoạn nghiêm trọng các chuyến trực thăng vận. Phải đến giữa buổi sáng ngày 6 tháng 3, quân lực Việt Nam Cộng Hòa mới nối lại được hoạt động trực thăng vận quy mô lớn. Lần này, họ tung vào trận 276 trực thăng, đội hình được tổ chức chặt chẽ, trực thăng vận tải chở quân ở trung tâm, AH-1 Cobra hộ tống, rocket yểm trợ sát đội hình, vòng ngoài là tiêm kích F4 Phantom. Nghe có vẻ an tâm, nhưng cái giá của sự an tâm này là bao nhiêu? Mỗi trực thăng thời điểm đó trị giá khoảng 3 triệu USD, 276 chiếc tương đương gần 830 triệu USD năm 1971, nếu quy đổi hiện nay là con số lên tới hàng chục tỷ USD. Đội hình trực thăng này vận chuyển lực lượng lớn,
Nòng cốt là tiểu đoàn 2 và tiểu đoàn 3, trung đoàn 2, sư đoàn 1 bộ binh Việt Nam Cộng Hòa, từ khe xanh tiến thẳng tới cao điểm Sofia. Đây được xem là cuộc đổ quân bằng trực thăng lớn nhất trong toàn bộ chiến tranh Việt Nam. Điều đáng chú ý là trong đợt đổ quân khổng lồ này, chỉ một trực thăng bị bắn rơi, một số chiếc khác trúng đạn nhưng hư hại nhẹ. Quân giải phóng đã buông lỏng bầu trời, hay đây chỉ là khoảng lặng trước cơn bão? Gần trưa ngày 6 tháng 3, lực lượng đột kích Việt Nam Cộng Hòa tiến vào khu vực Sepon, phát hiện vị trí được cho là chuỗi căn cứ 604 của quân giải phóng. Các đơn vị bắt đầu càn quét từng khu vực, từng lối mòn. Trên không, máy bay Mỹ quần thảo liên tục thiết lập vành đai hỏa lực yểm trợ cho bộ binh dưới mặt đất. Căn cứ thì có, nhưng quân chủ lực ở đâu? Trong lúc các mũi tiến công dồn về Sepon, thì tại khe xanh, Sở Chỉ huy Việt Nam Cộng Hòa cũng nóng không kém chiến trường. Nhiều tướng lĩnh cao cấp trực tiếp có mặt theo dõi diễn biến, trong đó có Đại tướng Cao Văn Viên và Trung tướng Hoàng Xuân Lãm. Chiều ngày 6 tháng 3, từ tiền tuyến, các báo cáo liên tục gửi về, kho nhiên liệu bị phá hủy, lương thực bị đốt, hầm đạn trúng bom. Những báo cáo rất đẹp. Với chuỗi tin tích cực này, Đại tướng Cao Văn Viên trực tiếp gửi lời chúc mừng Bộ Chỉ huy chiến dịch. Nghe qua, Sepon dường như đã nằm trong tầm tay, nhưng chiến tranh không vận hành bằng báo cáo. Ngay khi những lời chúc mừng còn chưa kịp nguội, quân giải phóng lập tức lên tiếng bằng hỏa lực. Pháo binh được tăng cường bắn phá hàng ngày vào các căn cứ vừa thiết lập, đặc biệt là Lâu Lâu và Sofia, hai mắt xích then chốt của tuyến trực thăng vận. Cuối buổi chiều ngày 6 tháng 3, quân giải phóng xác định Bộ Chỉ huy Trung đoàn 1 bộ binh Việt Nam Cộng Hòa đang đóng tại căn cứ hỏa lực Lâu Lâu. Mục tiêu đã lộ diện. Khoảng 18 giờ, pháo binh quân giải phóng mở màn bằng một trận bắn dồn dập, trút thẳng xuống Lâu Lâu. Ngay sau đó, Trung đoàn 64, Sư đoàn 320 do Trung đoàn trưởng Khuất Duy Tiến chỉ huy, phối hợp một đơn vị Trung đoàn 141, Sư đoàn 2, đồng loạt xung phong từ hướng Tây và Nam. Trên không, B-52 vẫn hiện diện, nhưng ưu thế không còn tuyệt đối. Quân giải phóng áp sát cao điểm, rút ngắn cự ly, buộc bom Mỹ không thể giải thảm quá gần. Chiến trường nhanh chóng biến thành đánh giáp lá cà. 3 đợt xung phong liên tiếp được tung ra, cả ba đều bị đẩy lùi trước hỏa lực dày đặc, súng máy, pháo binh và trực thăng vũ trang Việt Nam Cộng Hòa từ trên cao. Lợi thế công sự và hỏa lực phòng ngự khiến thế trận nghiêng về phía giữ cao điểm. Sau hơn 1 giờ giao chiến, quân giải phóng buộc phải rút lui. Khoảng 400 cán bộ, chiến sĩ ngã xuống tại Lâu Lâu. Phía Việt Nam Cộng Hòa dù giữ được căn cứ, cũng chịu tổn thất hơn 35 binh sĩ. Trong quá trình truy kích lực lượng quân giải phóng rút lui sau trận Lâu Lâu, quân lực Việt Nam Cộng Hòa phát hiện và phá hủy thêm một số kho lương thực, vũ khí và đạn dược. Những phát hiện này càng củng cố niềm tin của Bộ Chỉ huy rằng đòn đánh đã trúng chỗ hiểm. Ngày 7 tháng 3 năm 1971, Trung đoàn 1, Sư đoàn 1 bộ binh Việt Nam Cộng Hòa được điều lên phía bắc căn cứ Lâu Lâu, tăng cường cho Trung đoàn 2 đang chịu sức ép ngày càng lớn. Ngay lập tức, hỏa lực phòng không quân giải phóng phát huy tác dụng, tuyến trực thăng vũ trang bị bắn cháy, các chuyến trực thăng tải thương buộc phải hủy bỏ. Hơn 300 binh sĩ tử trận, các đơn vị còn lại buộc phải co cụm cố thủ trong căn cứ. Phía quân giải phóng cũng chịu tổn thất lớn, ước tính gần 200 thương vong. Sau những ngày giằng co ác liệt, mặt trận Lâu Lâu tạm lắng. Trong khi đó, dọc đường 9 về phía đông, các đơn vị quân giải phóng liên tục siết chặt Bản Đông. Mọi nỗ lực đưa quân Việt Nam Cộng Hòa vào giải tỏa đều bị đánh chặn. Nhiều đơn vị chịu tổn thất nặng ngay trên đường hành quân, chưa kịp tới nơi đã phải quay đầu hoặc tan rã. Trái ngược với Lâu Lâu và Bản Đông, tại Sepon, tình hình lại tương đối dễ thở. Trong 2 ngày 6 và 7 tháng 3, các đơn vị Việt Nam Cộng Hòa càn quét khu vực này mà hầu như không gặp kháng cự đáng kể. Những gì họ thấy là các căn cứ bỏ trống và thi thể bộ đội trúng bom từ trước. Đối phương thật sự biến mất hay chỉ đang đứng ở nơi khác và chờ thời điểm. Điều then chốt là quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã không tiến sâu hơn về phía Tây Sepon. Nếu họ mạo hiểm đi thêm vài chục km, tìm ra các căn cứ chiến lược thực sự của quân giải phóng và từ đó gọi những trận B-52 trút xuống, có thể cục diện chiến trường sẽ thay đổi. Nhưng lịch sử không có chữ nếu. Sau 2 ngày chiếm giữ Sepon, đến ngày 8 tháng 3 năm 1971, Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu cùng các tướng lĩnh đi đến kết luận mục tiêu tại Lào coi như đã đạt được. Lệnh được ban ra, phá hủy các căn cứ vừa chiếm và tổ chức rút quân khỏi Sepon. Nhưng chính lệnh triệt thoái này lại mở ra giai đoạn khốc liệt và đẫm máu nhất của chiến dịch Lam Sơn 719. Khi tiến quân đã khó, thì rút quân giữa vòng vây sẽ như thế nào? Cuộc rút lui bắt đầu từ ngày 9 tháng 3 năm 1971, dự kiến kéo dài đến cuối tháng, song song với việc phá hủy kho tàng và căn cứ dọc tuyến rút. Theo kế hoạch,
Các đơn vị Trung đoàn 2, Sư đoàn 1 Bộ binh Việt Nam Cộng Hòa tại Sepol sẽ được trực thăng vận rút trước. Sau đó lần lượt đến Sofia, LIZ rồi từng bước co về sát biên giới Việt, Lào. Một cuộc triệt thoái được tính toán kỹ và đặc biệt giữ kín đến mức ngay cả các tướng lĩnh Hoa Kỳ cũng không được báo trước. Tư lệnh quân đội Mỹ tại Việt Nam đề nghị tiếp tục duy trì lực lượng tại Sepol với lý do chỉ có đóng chốt lâu dài mới hy vọng cắt đứt tuyến Trường Sơn. Nhưng câu trả lời từ Sài Gòn khá dứt khoát, như vậy là đủ. Tổng thống Thiệu không muốn tiếp tục chịu thêm tổn thất tại Lào, nếu khi Mỹ sẵn sàng đưa bộ binh trực tiếp tham chiến. Nhưng ai cũng biết không thể xảy ra. Quốc hội Mỹ đã cấm đưa bộ binh quay trở lại Lào, chỉ cho phép can dự bằng không quân và hậu cần. Vì thế, quyết định rút quân của Việt Nam Cộng Hòa khiến nhiều tướng lĩnh Mỹ bất ngờ, và Abraham cũng không hiểu tại sao Tổng thống Thiệu lại so đo như vậy. Vì mục tiêu ban đầu là đánh vào hậu cần đối phương để bảo vệ chính Sài Gòn. Quyết định rút quân của Việt Nam Cộng Hòa ban đầu khiến Bộ Chỉ huy Quân Giải phóng cũng bất ngờ. Ngay khi phát hiện dấu hiệu triệt thoái, căn cứ bị phá hủy, trực thăng hoạt động dày đặc theo hướng rút, đội hình phòng ngự bắt đầu co cụm, Quân Giải phóng lập tức chuyển trạng thái. Truy kích, bao vây, đánh gấp, đánh liên tục. Các đợt tiến công mạnh hơn trước, mục tiêu rất rõ, tiêu diệt tối đa quân đội Sài Gòn trước khi họ kịp rút về miền Nam Việt Nam. Điều gì đến cũng phải đến. Quân lực Việt Nam Cộng Hòa chính thức bước vào giai đoạn triệt thoái. Trong khi bộ binh còn loay hoay tìm đường rút, bầu trời phía tây Khe Xanh đã đặt kín trực thăng, liên quân tung hơn 200 chiếc vào chiến trường, với nhiệm vụ bốc quân trước khi mọi thứ sụp đổ. Từ các căn cứ hỏa lực Sofia và LIZ, từng tốp binh sĩ được đưa ngược về Khe Xanh. Mỗi trực thăng chỉ chở 8 đến 11 lính Mỹ hoặc 12 đến 15 binh sĩ Việt Nam Cộng Hòa. Khi cuộc triệt thoái bị phát hiện, pháo binh và hỏa lực phòng không lập tức tăng cường. Nhiều trực thăng trúng đạn, bốc cháy giữa không trung, đội hình rút quân bắt đầu rối loạn. Những khẩu pháo nặng không thể kéo đi buộc phải phá hủy tại chỗ, lựa chọn cay đắng, nhưng còn hơn để lại cho đối phương. Đến ngày 13 tháng 3 năm 1971, việc rút quân khỏi Sofia, LIZ và các điểm lân cận mới hoàn tất. Cái giá không hề nhẹ, riêng tiểu đoàn 2 Bộ binh Việt Nam Cộng Hòa tổn thất hơn 40% quân số. Và đó mới chỉ là khúc dạo đầu. Ngay sau đó, Bộ Chỉ huy Quân Giải phóng phản ứng cực nhanh. Các đơn vị Sư đoàn 2 do Sư đoàn trưởng Nguyễn Trơn chỉ huy, được tăng cường tiểu đoàn 3 Trung đoàn 48 Sư đoàn 320, theo chỉ thị của Tư lệnh Lê Trọng Tấn, lập tức tiến công lực lượng chủ yếu của Trung đoàn 1, Sư đoàn 1 Bộ binh Việt Nam Cộng Hòa. Mục tiêu ở đâu? Là căn cứ hỏa lực Lâu Lâu, nơi đối phương đang chuẩn bị rút lui. Rạng sáng 14 tháng 3 năm 1971, mệnh lệnh được phát ra, đánh dứt điểm, không để đối phương rút trong trật tự. Pháo binh Quân Giải phóng mở màn bằng những loạt bắn dồn dập, xé nát tuyến phòng ngự. Ngay sau đó bộ binh từ nhiều hướng áp sát, chia cắt từng mảng phòng thủ, không cho đối phương kịp thở. Ở phía bên kia, các đơn vị Việt Nam Cộng Hòa chống trả quyết liệt, pháo 105mm bắn trực xạ đạn tổ ong, tạo vùng sát thương lớn, nhưng hỏa lực mạnh vẫn không đủ để chặn các đợt xung phong liên tiếp. Hỏa lực phòng không Quân Giải phóng bắt đầu phát huy hiệu quả. Chỉ trong buổi sáng, 2 trực thăng bị bắn rơi, và từ thời điểm đó, Lâu Lâu không còn tiếp tế, không còn tản thương. Khi đường không bị khóa, Lâu Lâu còn trụ được bao lâu? Sau hơn một ngày một đêm giao tranh, kho đạn trong căn cứ cạn dần. Phía Việt Nam Cộng Hòa xin tiếp tế khẩn, nhưng trực thăng không thể hạ cánh. Sáng 15 tháng 3, thêm nhiều trực thăng trúng đạn, một số bốc cháy ngay khi tiếp cận, nhiều tổ lái thiệt mạng. Đến ngày 16 tháng 3, ở lại thì hết đạn, rút đi thì không có đường. Lệnh di tản được ban ra, nhưng nghịch lý cay đắng xuất hiện, rút lui lúc này còn nguy hiểm hơn cố thủ. Trực thăng lữ đoàn không vận Hoa Kỳ được điều vào bốc quân. Trước lưới lửa phòng không dày đặc, phi công Mỹ chỉ dám hạ cánh đúng một lần duy nhất để đưa Bộ Chỉ huy Trung đoàn 1 Bộ binh Việt Nam Cộng Hòa rời đi. Ngay sau đó, nhiều trực thăng bị bắn rơi, thông điệp quá rõ, không còn chuyến quay lại. Khi Bộ Chỉ huy đã rời căn cứ, những người lính còn lại hiểu rằng họ bị bỏ lại phía sau. Tinh thần chiến đấu sụp đổ, không vì thiếu can đảm, mà vì không còn lối thoát. Cuộc bao vây kéo dài đến khoảng 11 giờ trưa ngày 17 tháng 3 năm 1971, khi Quân Giải phóng quyết định đánh dứt điểm. Sau gần 2 giờ áp chế liên tục, trận địa pháo 105mm bị phá hủy, hệ thống chỉ huy tê liệt, phần lớn lực lượng còn lại từ trận hoặc buộc phải đầu hàng. Căn cứ hỏa lực Lâu Lâu bị xóa khỏi bản đồ tác chiến. Thảm họa tại Lâu Lâu chưa phải dấu chấm hết. Các đơn vị còn lại của Sư đoàn 1 Bộ binh Việt Nam Cộng Hòa rút theo hướng Đông Bắc, nhưng liên tục rơi vào phục kích. Đội hình vỡ vụn, chỉ huy phân tán, hậu đội không còn khả năng yểm trợ. Trong các đợt truy kích sau đó, Sư đoàn 2 Quân Giải phóng gây tổn thất nặng và bắt sống số lượng lớn binh sĩ đối phương. Riêng Trung đoàn 1, Sư đoàn 1 Bộ binh Việt Nam Cộng Hòa, theo nhiều tài liệu phía Việt Nam,
coi như bị loại khỏi khả năng chiến đấu. Quân giải phóng bắn rơi khoảng 50 máy bay các loại, thu giữ hàng trăm khẩu súng cối và pháo hạng nặng. Chiến dịch Lam Sơn 719 từ mục tiêu cắt đứt đường Trường Sơn đã trở thành một cuộc rút lui hỗn loạn. Trong khi đó, tại Bản Đông, cục diện chiến trường tiếp tục leo thang. Các đơn vị chủ lực quân giải phóng, Trung đoàn 36, Sư đoàn 308, Trung đoàn 64, Sư đoàn 320, Trung đoàn 66, Sư đoàn 304 được tăng cường xe tăng, pháo binh mặt đất và pháo cao xạ, đồng loạt siết chặt tập đoàn cứ điểm Bản Đông. Phía đối diện, Bản Đông do Liên đoàn 1 Biệt động quân và 2 Thiết đoàn Việt Nam Cộng hòa trấn giữ. Nhưng trước sức ép liên tục, phòng thủ nhanh chóng bị bào mòn. Việt Nam Cộng hòa buộc phải ra lệnh rút khỏi Bản Đông. Vấn đề là rút bằng cách nào khi đối phương đã khép chặt từng con đường. Để tránh bị đánh tan trong lúc triệt thoái, lực lượng được giao nhiệm vụ chốt chặn sau cùng là Sư đoàn Thủy quân lục chiến Việt Nam Cộng hòa. Trong đội hình cản hậu này có những đơn vị đã quá quen với chiến trường ác liệt, đặc biệt là 4 tiểu đoàn nổi tiếng, gồm tiểu đoàn 2 Châu Điên, tiểu đoàn 5 Hắc Long thuộc Lữ đoàn 258, tiểu đoàn 4 Kình Ngư, tiểu đoàn 7 Hùm Xám thuộc Lữ đoàn 147. Vì vậy, các cuộc đối đầu giữa quân giải phóng và Thủy quân lục chiến Việt Nam Cộng hòa trong giai đoạn cuối chiến dịch diễn ra cực kỳ khốc liệt, giằng co từng giờ, từng vị trí. Quay trở lại Bản Đông. Rạng sáng ngày 19 tháng 3 năm 1971, bầu trời khu vực này bỗng trở nên chật chội, một cuộc chuẩn bị bốc quân khỏi cứ điểm. Nhìn từ xa, đó là một cuộc rút quân bài bản, nhưng từ mặt đất, quân giải phóng đã nhìn thấy toàn bộ đội hình. Điều đáng nói là phòng không quân giải phóng không khai hỏa ngay. Họ chờ trực thăng hạ thấp độ cao, chờ binh lính lên khoang, chờ mỗi chiếc máy bay trở thành một mục tiêu đầy tải. Và rồi, pháo cao xạ đồng loạt khai hỏa. Hàng loạt trực thăng trúng đạn ngay khi vừa rời bãi đáp, thương vong xuất hiện gần như tức thì. Cuộc rút quân trên không nhanh chóng biến thành một màn thoát hiểm hỗn loạn. Trong khi đó, dưới mặt đất, các đơn vị thiết giáp Việt Nam Cộng hòa rút khỏi Bản Đông theo quốc lộ 9, tuyến đường độc đạo, rừng rậm bủa vây, nơi mỗi khúc cua đều có thể là ổ phục kích. Để mở đường, B-52 được sử dụng rải thảm dọc tuyến. Những đợt bom này gây tổn thất cho các đơn vị phục kích của quân giải phóng. Trong ngày hôm đó, tiểu đoàn 3, Trung đoàn 27 quân giải phóng triển khai phục kích tại khu vực Động Na, Kế Sách, Ba Lào, chờ đoàn xe lọt sâu vào khu sát thương. Khi đội hình cơ giới tiến vào, hỏa lực bất ngờ khai hỏa, đánh thẳng vào giữa đội hình. Trận đánh diễn ra quyết liệt trong khoảng 1 giờ. Theo tài liệu phía Việt Nam, nhiều xe tăng, xe thiết giáp bị bắn cháy, hàng chục đến gần 100 binh sĩ đối phương thương vong. Một số hoảng loạn rút vào rừng và bị bắt. Tuy nhiên, hỏa lực Việt Nam Cộng hòa chưa bị triệt tiêu hoàn toàn. Sau khi phản kích mạnh, các đơn vị quân giải phóng chủ động rút khỏi trận địa, tránh không quân Mỹ trả đũa. Những phương tiện hư hại được phía Việt Nam Cộng hòa tự phá hủy, không để lại chiến lợi phẩm cho đối phương. Đoàn thiết giáp tiếp tục rút về biên giới, nhưng tâm lý đã khác, bởi ai cũng hiểu những ổ phục kích phía trước vẫn còn đó. Ngày 20 tháng 3, Bản Đông rơi vào quyền kiểm soát của quân giải phóng. Một nguyên nhân thường được nhắc tới, nhiều sĩ quan chỉ huy cấp cao rút đi rất sớm, để lại cấp dưới và binh sĩ tự xoay sở giữa vòng vây, tinh thần vì thế suy sụp nhanh chóng. Điều này tạo nên sự đối lập rõ rệt với phía quân giải phóng, nơi nhiều cán bộ chỉ huy bám trụ tuyến đầu, ăn ở và rút lui cùng đơn vị. Cuộc rút quân đã an toàn chưa? Trên đường 9 Nam Lào, khi đoàn thiết giáp đã đi hơn nửa quãng từ Bản Đông về Lao Bảo, phần còn lại, hơn 100 xe tăng và xe thiết giáp tiếp tục bị chặn đánh. Kết quả, khoảng 60% xe tăng bị loại khỏi vòng chiến, gần một nửa xe bọc thép bị phá hủy hoặc bỏ lại. Đội hình rối loạn, mất liên lạc, nhiều tổ lái bỏ phương tiện để thoát thân. Hàng chục khẩu pháo 105 ly và 155 ly bị bỏ lại gần như nguyên vẹn. Một nghịch lý cay đắng xuất hiện, máy bay Mỹ phải quay lại ném bom chính số pháo của đồng minh, tránh rơi vào tay quân giải phóng. Khi còn cách biên giới khoảng 5 km, đoàn thiết giáp phát hiện phía trước có lực lượng lớn quân giải phóng mai phục, ít nhất 2 trung đoàn. Chỉ huy lữ đoàn, Đại tá Nguyễn Trọng Luật ra lệnh rời quốc lộ 9, chuyển sang đường rừng để tránh đánh trực diện. Nhưng chớ trêu thay, con đường tránh đòn ấy dẫn tới một ngõ cụt bên bờ sông Sepol. Đội hình ùn tắc, phía sau, quân giải phóng áp sát, hỏa lực dồn dập. Cuối cùng, 2 xe chuyên dụng phải được trực thăng cầu tới, làm phương tiện vượt sông cho lực lượng còn lại. Thoát được con sông, nhưng chưa thoát hiểm. Trên cung đường rừng tiếp theo, cơ động trở nên chậm chạp. Xe thiết giáp vừa đi vừa dò đường, liên tục bị phục kích. Không quân Mỹ không thể yểm trợ hiệu quả, vì quân giải phóng đã áp sát đội hình quá gần. Bom Mỹ thả quá gần trận địa, khiến hơn 100 binh sĩ Việt Nam Cộng hòa thương vong do hỏa lực của chính đồng minh.
Trong các cuộc đọ súng tại đây, ít nhất 6 xe tăng, thiết giáp bị bắn cháy, nhiều phương tiện khác hư hại nặng. Cuộc rút quân tiếp diễn, nhưng câu hỏi lúc này không còn là có rút được không, mà là còn lại bao nhiêu để rút. Sau 4 ngày đêm lội suối, băng rừng, vừa rút vừa né pháo, đến sáng 23 tháng 3 năm 1971, lực lượng thiết giáp Việt Nam Cộng Hòa cuối cùng cũng chạm được biên giới. Chỉ riêng giai đoạn rút khỏi Bản Đông, gần 100 xe tăng và thiết giáp bị mất, chưa kể nhiều xe vận tải bị bỏ lại hoặc phá hủy. Nhưng nếu nghĩ như vậy là xong, thì còn quá sớm, bởi những gì vừa diễn ra mới chỉ là truy kích trong triệt thoái, phía trước vẫn là các trận đối đầu trực diện với các mũi đặc công đánh sâu và những tiểu đoàn thủy quân lục chiến tinh nhuệ nhất của Việt Nam Cộng Hòa được tung ra làm lực lượng cản hậu. Mời bạn đón xem phần tiếp theo. Nếu thấy video hữu ích, hãy nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ nhóm. Các video liên quan đang hiển thị trên màn hình, mời bạn nhấp vào để tiếp tục theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!